chưa được. Con tôm mất được cái lông trắng rồi. Tơ bổ lông đuôi màu gì em mình đâu lông đuôi cái đuôi màu gì đừng có đè vào nó nhoe rồi tô bên ngoài trước rồi tô trong sao tô bên ngoài trước đây đó đừng có sao rồi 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 tô bên trong tô ngoài trước đi xong tô bên trong sao tránh nghe được rồi rồi còn rồi, rồi tô bên trong sao màu gì có tô màu tím á nó có dùng màu tím nè con thôi được rồi tô lỡ tô rồi tô màu xanh cho nó sáng rồi tô màu tím đây màu xanh đầy màu đây màu xanh kia đang nhạt cái màu xanh này được nè không ai màu xanh này đậm không đâu rồi con tô đấy rồi con tô tím con tô đấy tô viền ngoài chứ rồi mới tô bên trong sao đây màu trắng ừ rồi tô trắng